Ở đây, chúng ta có được điểm tin cậy là 0,81. Chúng tôi đang phát hiện vật thể giả. Một lần nữa, chúng tôi đang phát hiện vật thể giả. Chúng tôi đang vẽ các hộp giới hạn rất đẹp xung quanh vật thể giả, và chúng hoạt động rất giống với những hộp tôi đã vẽ trong RobotFlow. Chào mọi người và chào mừng đến với một video mới trong hướng dẫn về Neural Networks và học sâu này. Trong video này, chúng ta sẽ thực sự tạo một dự án nhỏ, nơi chúng ta sử dụng YOLO 5 Neural Network, nơi chúng ta sẽ tạo một bộ phát hiện quang học tùy chỉnh. Vì vậy, chúng ta sẽ thực hiện mọi thứ từ đầu ở đây. Thật ra nó rất dễ cài đặt. Tôi sẽ cung cấp notebook Colab, vì vậy bạn có thể chỉ cần truy cập vào liên kết GitHub của tôi trong phần mô tả. Hãy lấy mã huấn luyện bộ phát hiện đối tượng tùy chỉnh của riêng bạn. Tôi sẽ chỉ cho bạn từ đầu cách chúng ta thực sự có thể tạo tập dữ liệu, cách chúng ta có thể chú thích và gắn nhãn tập dữ liệu, vẽ hộp giới hạn, vân vân. Cách chúng ta có thể tải tập dữ liệu vào Google Colab và sau đó huấn luyện mạng Neuron YOLO 5 của chúng ta để thực hiện phát hiện đối tượng hoặc phát hiện đối tượng tùy chỉnh. Nhưng trước hết, hãy nhớ rằng bạn đang ở trên máy chủ Discord của chúng tôi. Tôi sẽ liên kết nó trong phần mô tả bên dưới. Bạn có thể tham gia kênh để trò chuyện về thị giác máy tính, học sâu, AI, vân vân. Bạn cũng có thể trở thành thành viên của kênh nếu bạn muốn hỗ trợ nó với một khoản phí nhỏ hàng tháng. Mọi thứ sẽ được dùng để tạo ra nội dung chất lượng hơn và tốt hơn ở đây trên kênh. Ngoài ra, nếu bạn có một số vấn đề trong các dự án hoặc ứng dụng của riêng bạn, bạn cũng có thể trở thành thành viên và tôi có thể giúp bạn và hướng dẫn bạn đi đúng hướng. Vậy cảm ơn các bạn. Vì vậy, trước hết, ở đây chúng ta sẽ bắt đầu trong kho lưu trữ GitHub YOLO 5 từ Ultralytics. Ở đây, chúng ta sẽ thấy mô hình mới nhất của YOLO 5. Chúng ta có thể nhận được mô tả ngắn gọn về những gì đang diễn ra, một số tài liệu, cách thiết lập nó, và những thư viện và khung khác nhau mà chúng ta có thể sử dụng với nó. Ở đây, chúng ta sẽ thấy rằng YOLO 5 là một họ các kiến trúc và mô hình phát hiện đối tượng được huấn luyện trước trên tập dữ liệu Coco. Sau đó, chúng ta thực sự có thể sử dụng học chuyển giao để huấn luyện nó trên các đối tượng của riêng chúng ta, vân vân. Có rất nhiều biến thể khác nhau của các mô hình YOLO 5. Chúng ta có thể sử dụng các mô hình nhỏ, các mô hình lớn, tùy thuộc vào ứng dụng của bạn và cả độ phức tạp của các đối tượng mà bạn muốn phát hiện trong hình ảnh của mình. Chúng ta thấy cách cài đặt nó ở đây. Chúng ta có thể chỉ cần pip install nó từ các yêu cầu ở đây trên GitHub. Chúng ta có thể thấy suy luận ở đây và cách chúng ta thực sự có thể triển khai và đưa vào sử dụng các mô hình mà chúng ta đã huấn luyện trên mô hình YOLO 5 của mình, cả với Opang, NumPy, Pew, vân vân. Vì vậy, về cơ bản, chúng ta có thể chỉ cần tải mô hình của mình bằng cách sử dụng PyTorch, và sau đó chúng ta có thể chỉ cần sử dụng hình ảnh của mình. Sau đó, chúng ta có thể chỉ cần gọi mô hình và sau đó chuyển hình ảnh vào mô hình đó, và đây thực sự sẽ là kết quả. Và sau đó chúng ta có thể chỉ cần in kết quả. Chúng ta sẽ nhận được các hộp giới hạn của các đối tượng được theo dõi hoặc phát hiện trong hình ảnh. Vì vậy, trong một video khác, tôi sẽ tạo một video khác nơi chúng ta sẽ tạo một dự án. Chúng ta sẽ tải mô hình vào Opang để chúng ta có thể thực sự thực hiện phát hiện đối tượng trực tiếp, nơi chúng ta đang theo dõi các đối tượng từ mô hình YOLO của chúng ta trong một khung hình ảnh. Vì vậy, cũng chỉ để cho bạn thấy cách chúng ta thực sự có thể triển khai và đưa vào sử dụng điều này trong các dự án và ứng dụng của riêng chúng ta sau khi chúng ta đã huấn luyện nó trên tập dữ liệu tùy chỉnh của chúng ta. Chúng ta thấy có rất nhiều loại hướng dẫn khác nhau ở đây trên GitHub, cả về huấn luyện suy luận, mà còn một số hướng dẫn ở đây về cách huấn luyện một tập dữ liệu tùy chỉnh, như tôi sẽ chỉ cho bạn. Trong suốt video này, chúng ta có thể thấy các mẹo để có kết quả huấn luyện tốt nhất, khóa trọng số và độ lệch, cách chúng ta thực sự có thể khóa chúng trong quá trình huấn luyện mạng Neuron của chúng ta. Chúng ta cũng có một số huấn luyện đa GPU, RobotFlow để gắn nhãn tập dữ liệu và học chủ động, như tôi cũng sẽ chỉ cho bạn. Vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng RobotFlow để thực sự tải tập dữ liệu của chúng ta lên, để sau đó chúng ta có thể gắn nhãn và chú thích dữ liệu của chúng ta, để chúng ta có thể thực sự vẽ các hộp giới hạn xung quanh tất cả các đối tượng mà chúng ta muốn phát hiện trong khung hình ảnh. Vì vậy, sau đó chúng ta sẽ tạo tập dữ liệu của chúng ta với RobotFlow. Chúng ta sẽ tải nó vào Google Colab, huấn luyện mô hình YOLO thực tế của chúng ta ở đây trên GPU từ Google Colab, và sau đó chúng ta có thể xuất các mô hình đó sau khi chúng ta đã thực hiện xác thực, và cũng xem kết quả của bộ phát hiện đối tượng của chúng ta. Chúng ta cũng có thể sử dụng học chuyển giao với các lớp đóng băng, một số tiến hóa, siêu tham số, vân vân. Chúng ta có thể thấy các loại môi trường khác nhau. Chúng ta có thể thấy Google Colab, Kaggle và vân vân tích hợp.
Vì vậy, và sau đó, chúng ta cũng có thể thấy tất cả các loại mô hình khác nhau ở dưới này. Vì vậy, chúng ta có cả các loại mô hình YOLO khác nhau. Nếu bạn muốn hiệu suất tốt hơn, hoặc nếu bạn chỉ muốn nó chạy nhanh hơn. Vì vậy có một sự đánh đổi giữa độ chính xác và cả tốc độ. Vì vậy, bạn cần chọn một mô hình phù hợp nhất cho bạn. Ở dưới này, chúng ta thấy các số liệu cho tất cả các loại mô hình được huấn luyện trước khác nhau ở đây. Trong video này, chúng ta sẽ sử dụng YOLO 5 và mô hình nhỏ. Chúng ta có thể thấy kích thước pixel mà nó nhận làm đầu vào, và cả tất cả các loại số liệu khác nhau ở đây, cả tốc độ, và cả độ chính xác, và số lượng tham số, vân vân ở đây. Vì vậy, chúng ta có thể thử nghiệm các loại mô hình khác nhau tùy thuộc vào ứng dụng của bạn, và cả độ phức tạp của ứng dụng, hoặc dự án, hoặc đối tượng của bạn. Ngoài ra, nếu bạn muốn phát hiện nhiều đối tượng trong hình ảnh của bạn so với chỉ một đối tượng, trong video này, ở đây chúng ta sẽ lấy một vật thể. Vì vậy chúng ta sẽ chỉ phát hiện một đối tượng trong khung hình ảnh, nhưng bạn có thể chỉ cần có nhiều đối tượng. Bạn chỉ cần gắn nhãn chúng bằng Robot Flow, như tôi sẽ chỉ cho bạn. Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ đi thẳng vào Robot Flow ở đây. Bạn có thể chỉ cần vào, đăng ký và nhận bản dùng thử miễn phí. Sau đó, chúng ta có thể sử dụng bộ phát hiện vật thể giả này. Tôi đã tạo một dự án cho việc đó rồi. Sau đó, chúng ta có thể đi vào phần tổng quan ở đây, xem một số thứ khác nhau, và cả phần tải lên. Vì vậy, chúng ta có thể tải lên hình ảnh mới từ tập dữ liệu của chúng ta. Chúng ta cũng có thể vào và chú thích chúng. Chúng ta có thể thấy ở đây rằng tôi đã chú thích hoặc gắn nhãn tất cả những hình ảnh này rồi. Sau đó có thể chia thành tập xác thực, và tập huấn luyện, và cả tập kiểm tra. Nhưng nếu bạn chỉ cần vào một hình ảnh ở đây, ví dụ, chúng ta có thể thấy rằng tôi đã vẽ hộp giới hạn này ở đây xung quanh chiếc cốc. Khi bạn vào đây, bạn thực sự có thể thay đổi nó. Chúng ta có thể vào đây chẳng hạn, sau đó tạo công cụ. Bạn sẽ thấy công cụ này ở đây, và bạn có thể vẽ hộp giới hạn xung quanh nó. Sau đó, bạn sẽ thấy một vài tùy chọn, bạn có thể lưu lớp này. Trong ví dụ này, tôi gọi nó là vật thể giả, và khi nhấn Enter, lớp vật thể giả sẽ được tạo. Nếu bạn có nhiều đối tượng trong khung hình ảnh, ví dụ, nếu tôi muốn thêm đối tượng người, chúng ta có thể tạo một lớp mới gọi là khuôn mặt. Và khi tôi nhấn Enter, lớp khuôn mặt sẽ được tạo ở đây. Và sau đó, hệ thống sẽ tự động làm mọi thứ cho chúng ta. Hệ thống sẽ tạo ra các loại tệp cần thiết, ví dụ như các tệp định dạng cần thiết để huấn luyện mô hình YOLO. Nhưng trong ví dụ này, chúng ta sẽ chỉ dùng vật thể giả. Tôi đã chú thích xong tất cả ảnh rồi, chúng ta cùng xem nhé. Bạn có thể thấy các hộp giới hạn được vẽ quanh vật thể giả mà chúng ta muốn phát hiện. Chúng ta có 70 ảnh trong tập kiểm tra, như vậy là khá ổn. Chúng ta sẽ có kết quả tốt với chỉ 70 ảnh. Bạn có thể tạo thêm nếu muốn. Nhưng mục đích chính là để các bạn thấy cách bắt đầu tạo bộ phát hiện vật thể quang học tùy chỉnh với YOLO 5. Sau khi tải ảnh lên và chú thích xong, chúng ta có thể vào phần tập dữ liệu và tạo phiên bản mới cho tập dữ liệu. Tôi đã tạo một phiên bản rồi, nhưng giờ chúng ta sẽ tạo thêm một phiên bản nữa để tôi có thể chỉ cho bạn cách thực hiện. Trước hết, chúng ta cần chọn phân chia tập huấn luyện và tập kiểm tra. Trong ví dụ này, bạn có thể lên đây và cân bằng lại nó. Hiện tại, chúng ta đang chọn 20% cho xác thực và tất cả các hình ảnh khác. Chúng ta muốn sử dụng phần còn lại cho huấn luyện vì chúng ta không có nhiều hình ảnh trong tập dữ liệu của mình. Và chúng ta sẽ không sử dụng bất cứ thứ gì cho kiểm tra vì khi chúng ta kiểm tra, chúng ta sẽ chỉ sử dụng các hình ảnh xác thực của chúng ta. Nhưng nếu bạn có hàng trăm hình ảnh, bạn có thể chia nó thành một phần khác để bạn thực sự có nhiều dữ liệu xác thực hơn và cả dữ liệu kiểm tra hơn, vân vân. Nhưng ở đây, chúng ta sẽ sử dụng 70 hình ảnh huấn luyện và 8 hình ảnh xác thực. Và mặc dù chúng ta có số lượng hình ảnh thấp trong tập huấn luyện, chúng ta vẫn sẽ nhận được một bộ phát hiện đối tượng thực sự tốt như bạn sẽ thấy. Vì vậy, ở đây chúng ta sẽ nhấn lưu. Đây là phân chia tập huấn luyện kiểm tra của chúng ta. Sau đó, chúng ta sẽ xuống đây đến phần tiền xử lý, và chúng ta thực sự có thể chọn một số bước tiền xử lý khác nhau. Vì vậy, hiện tại nó cũng tự động điều chỉnh hướng và thay đổi kích thước. Vì vậy, thay đổi kích thước hình ảnh thành 416 x 416. Vì vậy, nó hoạt động như thể đây là kích thước đầu vào cho mô hình YOLO mà chúng ta cần. Chúng ta cũng có thể thêm một số tùy chọn tiền xử lý khác nếu bạn muốn thực hiện điều đó trong hình ảnh của mình. Ví dụ, chúng ta có thể chuyển đổi tất cả hình ảnh sang thang độ xám trước khi chúng ta huấn luyện mạng neuron của mình để làm cho nó nhanh hơn và cũng để giảm bớt độ phức tạp. Ví dụ, nếu bạn, ngay bây giờ chúng ta có vật thể giả này ở đây, có màu vàng. Vì vậy, chúng ta có thể có lợi từ việc có hình ảnh LVB thực tế so với hình ảnh thang độ xám khi chúng ta thực hiện phát hiện đối tượng này, ít nhất là khi chúng ta có số lượng hình ảnh thấp này. Vì vậy, sau khi chúng ta đã thực hiện tiền xử lý,
chúng ta có thể đi xuống và chọn một số bước tăng cường dữ liệu khác nhau. Bạn có thể vào đây, chọn. Ví dụ, chúng ta muốn lật ngang, hoặc nếu bạn muốn lật dọc theo cách nào đó, thì điều đó không thực sự có ý nghĩa trong ví dụ này, vì chúng ta không muốn vật thể giả bị lộn ngược. Vì vậy, trong ví dụ này, chúng ta sẽ chỉ sử dụng lật ngang làm phương pháp tăng cường dữ liệu. Và cả xoay ở đây. Chúng ta có thể chọn góc ở đây mà chúng ta muốn xoay hình ảnh của mình ở đây, cũng như trong phần tăng cường dữ liệu thực tế của chúng ta. Điều rất quan trọng là bạn sử dụng tăng cường dữ liệu nếu bạn có số lượng hình ảnh thấp. Trong ví dụ này, chúng ta chỉ có 70, nhưng như bạn sẽ thấy, chúng ta sẽ nhận được nhiều hình ảnh hơn khi chúng ta thực sự sử dụng tăng cường dữ liệu. Và chúng ta sẽ có được nhiều biến thể hơn trong hình ảnh của mình mà chúng ta sẽ huấn luyện mạng neuron của mình. Chỉ để cho bạn thấy một số tùy chọn tăng cường dữ liệu khác mà chúng ta có, chúng ta cũng có thể xoay hình ảnh của mình 90 độ. Chúng ta có thể cắt chúng nếu chúng ta muốn cắt hình ảnh của mình, hoặc phóng to và thu nhỏ nếu chúng ta muốn mô hình của mình khái quát hóa hơn về điều đó, nếu thực sự không quan trọng đối tượng ở đâu trong khung hình ảnh về độ. Ví dụ, chúng ta có thể sử dụng cắt, chúng ta cũng có thể chia sẻ thang độ xám, chúng ta có thể thử nghiệm với một số không gian màu khác nhau, chúng ta có thể lật nó, như cắt nó, vân vân. Vì vậy, chúng ta có thể làm rất nhiều điều khác nhau. Chúng ta cũng có thể áp dụng làm mờ và nhiễu lên hình ảnh nếu chúng ta muốn có một giải pháp mạnh mẽ hơn, hoặc một mạng neuron mạnh mẽ hơn khi chúng ta thực sự huấn luyện trên mạng neuron. Ở đây chúng ta sẽ nhấn tiếp tục. Chúng ta sẽ sử dụng lật ngang và chúng ta cũng sẽ xoay nó trong khoảng từ âm 30 độ đến dương 30 độ trên hình ảnh của chúng ta. Vì vậy, bây giờ chúng ta có thể đi xuống. Bước cuối cùng là tạo tập dữ liệu thực tế của chúng ta. Chúng ta cần chọn kích thước phiên bản tối đa ở đây. Vì vậy, một lần nữa, đối với phiên bản miễn phí, bạn có thể nhận được số lượng hình ảnh nhiều hơn gấp 3 lần so với số lượng bạn thực sự có khi bạn áp dụng tăng cường dữ liệu. Nếu bạn có một số gói khác, bạn có thể thấy bạn có thể nhận được nhiều hình ảnh hơn ở đây từ việc sử dụng tăng cường dữ liệu. Nhưng ngay bây giờ, chúng ta đang đi từ 78 hình ảnh ở đây, từ hình ảnh nguồn đến 218 hình ảnh sau, khi chúng ta đã thực sự áp dụng tăng cường dữ liệu trên hình ảnh của chúng ta. Vì vậy, chúng ta tạo ra một mô hình mạnh mẽ và tổng quát hơn. Vì vậy bây giờ chúng ta sẽ nhấn tạo và nó sẽ thực sự tạo ra toàn bộ tập dữ liệu của chúng ta. Chúng ta có thể lên đây gọi nó là tập dữ liệu giả 2. Chúng ta sẽ lưu tên. Nó chỉ xử lý và tạo hình ảnh ở đây. Lại nữa, ngay bây giờ nó mất 5 giây để tạo ra toàn bộ tập dữ liệu ở đây với việc tăng cường dữ liệu và vân vân. Chúng ta cũng có thể thấy tất cả các hình ảnh khác nhau mà chúng ta có đến 216. Những hình ảnh này thực sự được lật và chúng ta cũng có thể thấy ở đây rằng chúng ta có những hình ảnh này được xoay. Hiện tại chúng ta có tất cả hình ảnh trong tập dữ liệu của mình. Chúng ta có 208 hình ảnh trong tập huấn luyện. Chúng ta có 8 hình ảnh trong tập xác thực. Vì vậy, đây không thực sự là nhiều hình ảnh trong tập xác thực của chúng ta. Nhưng như chúng ta sẽ thấy khi chúng ta sẽ kiểm tra nó, chúng ta vẫn có thể phát hiện ra các vật thể giả trong hình ảnh thực tế của chúng ta. Mặc dù chúng ta chỉ có 208 hình ảnh mà chúng ta đang huấn luyện. Nhưng ngay bây giờ, chúng ta thực sự có thể huấn luyện ở đây trong mô hình ở đây, nhưng nó thực sự tốn tiền. Nhưng chúng ta có thể chỉ cần vào Google Colab. Tôi có thể chỉ cho bạn cách chúng ta có thể huấn luyện một mô hình YOLO, tùy chỉnh với tập dữ liệu này ở đây từ RobotFlow. Vì vậy, ngay bây giờ, chúng ta đã tạo tập dữ liệu của mình. Sau đó, chúng ta có thể chỉ cần vào đây và xuất nó. Bây giờ, khi chúng ta xuất ở đây, chúng ta có thể chỉ cần vào mã tải xuống hiển thị ở đây. Chúng ta sẽ chỉ cần chọn định dạng, và định dạng này khi chúng ta thực sự thích huấn luyện YOLO 5, chúng ta cần định dạng YOLO 5 PyTorch. Ngoài ra, nếu bạn đang sử dụng một số tập dữ liệu từ Internet hoặc từ Google, vân vân, và bạn vừa tải xuống máy tính của mình, hãy đảm bảo bạn biết định dạng của nó là gì. Bạn thực sự có thể chuyển đổi nó ở đây trong RobotFlow. Nếu bạn chỉ cần tải lên tập dữ liệu, bạn có thể, ví dụ, chuyển đổi từ định dạng Pascal VOC sang định dạng văn bản PyTorch YOLO 5 để bạn có thể thực sự huấn luyện mô hình YOLO 5 tùy chỉnh của mình. Bạn có thể tải xuống tập dữ liệu xuống máy tính của bạn trong một tệp zip, hoặc bạn có thể chỉ cần hiển thị mã tải xuống mà sau đó chúng ta có thể trực tiếp nhận trong Google Colab và tải xuống sổ tay của chúng ta. Ở đây, chúng ta sẽ chỉ cần hiển thị mã tải xuống. Khi tôi nhấn tiếp tục, nó sẽ chỉ bắt đầu mà không cần bắt đầu bằng việc lưu các tệp và sau đó nó sẽ tải chúng xuống. Sau đó, chúng ta chỉ cần nhận được đoạn mã này ở đây. Chúng ta có thể chỉ cần sao chép cái này. Chúng ta sẽ nhận được một API ở đây, chỉ giống như một khóa API riêng tư ở đây. Vì vậy nó chỉ cần vào, lấy các tập dữ liệu từ RobotFlow ở đây, và sau đó chúng ta thực sự có thể tích lưu trữ tập dữ liệu của chúng ta.
và biến này trong mã của chúng ta. Vì vậy, đây là tất cả những gì chúng ta phải làm trong RobotFlow. Chúng ta đã tải xuống mã, và bây giờ chúng ta có đoạn mã này mà chúng ta sẽ chỉ cần sao chép và dán, và sau đó chúng ta sẽ sao chép nó, và sau đó chúng ta sẽ dán nó vào Google Colab. Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ vào Google Colab, và bây giờ chúng ta sẽ thực hiện toàn bộ phát hiện cập nhật tùy chỉnh với vật thể giả. Vì vậy, chúng ta bắt đầu từ đầu. Chúng ta đã tạo hình ảnh trên máy tính của mình, và sau đó chúng ta chỉ cần sử dụng RobotFlow để chú thích, gắn nhãn hình ảnh bằng tất cả các hộp giới hạn. Trong suốt video này, chúng ta có thể thấy các mẹo để có kết quả huấn luyện tốt nhất, khóa trọng số và độ lệch, và cách chúng ta thực sự có thể khóa chúng trong quá trình huấn luyện mạng mới của chúng ta. Chúng ta cũng có một số huấn luyện đa GPU RobotFlow để gắn nhãn tập dữ liệu và học chủ động, như tôi cũng sẽ chỉ cho bạn. Vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng RobotFlow để thực sự tải tập dữ liệu của chúng ta lên, để sau đó chúng ta có thể gắn nhãn và chú thích dữ liệu của chúng ta, để chúng ta có thể thực sự vẽ các hộp giới hạn xung quanh tất cả các đối tượng mà chúng ta muốn phát hiện trong khung hình ảnh. Vì vậy, sau đó chúng ta sẽ tạo tập dữ liệu của chúng ta với RobotFlow. Chúng ta sẽ tải nó vào Google Colab. Huấn luyện mô hình YOLO thực tế của chúng ta ở đây trên GPU từ Google Colab. Và sau đó chúng ta có thể xuất các mô hình đó sau khi chúng ta đã thực hiện xác thực, và cũng xem kết quả của bộ phát hiện đối tượng của chúng ta. Chúng ta cũng có thể sử dụng học chuyển giao với các lớp đóng băng, một số tiến hóa siêu tham số, vân vân. Chúng ta có thể thấy các loại môi trường khác nhau mà chúng ta có thể thấy Google Colab, Kaggle và vân vân tích hợp. Vì vậy, chúng ta cũng có thể thấy tất cả các loại mô hình khác nhau ở dưới này. Vì vậy, chúng ta có cả các loại mô hình YOLO khác nhau, nếu bạn muốn hiệu suất tốt hơn, hoặc nếu bạn chỉ muốn nó chạy nhanh hơn. Vì vậy có một sự đánh đổi giữa độ chính xác và cả tốc độ. Vì vậy, bạn cần chọn một mô hình phù hợp nhất cho bạn. Ở dưới này, chúng ta thấy các số liệu cho tất cả các loại mô hình được huấn luyện trước khác nhau ở đây. Trong video này, chúng ta sẽ sử dụng YOLO 5 và mô hình nhỏ. Chúng ta có thể thấy kích thước pixel mà nó nhận làm đầu vào, và cả tất cả các loại số liệu khác nhau ở đây, cả tốc độ và cả độ chính xác và số lượng tham số, vân vân ở đây. Vì vậy, chúng ta có thể thử nghiệm các loại mô hình khác nhau tùy thuộc vào ứng dụng của bạn và cả độ phức tạp của ứng dụng hoặc dự án hoặc đối tượng của bạn. Ngoài ra, nếu bạn muốn phát hiện nhiều đối tượng trong hình ảnh của bạn so với chỉ một đối tượng, trong video này ở đây, chúng ta sẽ lấy một vật thể giả. Vì vậy chúng ta sẽ chỉ phát hiện một đối tượng trong khung hình ảnh, nhưng bạn có thể chỉ cần có nhiều đối tượng. Bạn chỉ cần gắn nhãn chúng bằng RobotFlow, như tôi sẽ chỉ cho bạn. Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ đi thẳng vào RobotFlow ở đây. Bạn có thể chỉ cần vào, đăng ký và nhận bản dùng thử miễn phí. Sau đó, chúng ta có thể sử dụng bộ phát hiện vật thể giả này. Tôi đã tạo một dự án cho việc đó rồi. Sau đó, chúng ta có thể đi vào phần tổng quan ở đây, xem một số thứ khác nhau và cả phần tải lên. Vì vậy, chúng ta có thể tải lên hình ảnh mới từ tập dữ liệu của chúng ta. Chúng ta cũng có thể vào và chú thích chúng. Chúng ta có thể thấy ở đây rằng tôi đã chú thích hoặc gắn nhãn tất cả những hình ảnh này rồi. Sau đó có thể chia thành tập xác thực và tập huấn luyện và cả tập kiểm tra. Nhưng nếu bạn chỉ cần vào một hình ảnh ở đây, ví dụ, chúng ta có thể thấy rằng tôi đã vẽ hộp giới hạn này ở đây xung quanh ở đây, chiết góc. Khi bạn vào đây, bạn thực sự có thể thay đổi nó. Chúng ta có thể vào đây chẳng hạn, và sau đó chúng ta có thể tạo công cụ. Sau đó, bạn sẽ thấy công cụ này ở đây, và bạn có thể vẽ hộp giới hạn xung quanh nó. Sau đó, bạn sẽ thấy một vài tùy chọn khác nhau ở đây, vì vậy bạn có thể lưu lớp này. Vì vậy, trong ví dụ này, tôi gọi nó là vật thể giả, và khi nhấn Enter, lớp vật thể giả sẽ được tạo ở đây. Nếu bạn có nhiều đối tượng trong khung hình ảnh, ví dụ nếu tôi muốn thêm đối tượng người chúng ta có thể, ở đây, chúng ta có thể tạo một lớp mới gọi là khuôn mặt. Và sau đó khi tôi nhấn Enter, chúng ta cũng sẽ tạo lớp khuôn mặt ở đây. Và sau đó, hệ thống sẽ tự động làm mọi thứ cho chúng ta. Hệ thống sẽ tạo ra các loại tệp cần thiết, ví dụ như các tệp định dạng cần thiết để huấn luyện mô hình YOLO. Nhưng trong ví dụ này, chúng ta sẽ chỉ dùng vật thể giả. Tôi đã chú thích xong tất cả ảnh rồi, chúng ta cùng xem nhé. Bạn có thể thấy các hộp giới hạn được vẽ quanh vật thể giả mà chúng ta muốn phát hiện. Chúng ta có 70 ảnh trong tập kiểm tra, như vậy là khá ổn. Chúng ta sẽ có kết quả tốt với chỉ 70 ảnh. Bạn có thể tạo thêm nếu muốn, nhưng mục đích chính là để các bạn thấy cách bắt đầu tạo bộ phát hiện vật thể tùy chỉnh với YOLO 5.
Vì vậy nếu chúng ta chuyển sang thư mục ở bên trái, bây giờ chúng ta có thể thấy rằng chúng ta đã có thư mục tập dữ liệu ở trên cùng này. Chúng ta có thể thấy chúng ta có bộ phát hiện vật thể giả một. Chúng ta có thể xuống đây và chúng ta có thể nhận được tất cả các hình ảnh huấn luyện, tất cả các hình ảnh và cả tất cả các nhãn tương ứng với các hộp giới hạn bên trong đó. Chúng ta cũng có hình ảnh xác thực của mình. Vì vậy, đây sẽ chỉ là những cái hoàn toàn giống nhau. Nhưng trong xác thực, chúng ta chỉ có 8 hình ảnh để hiển thị. Nếu tôi mở cái này ra, chúng ta có thể thấy các hình ảnh mà chúng ta thực sự có, mà chúng ta sẽ thực hiện xác thực trên đó. Nhưng đây là tất cả những gì chúng ta cần. Chúng ta cũng nhận được tất cả các nhãn ở đây. Nếu chúng ta chỉ cần đi xuống, chúng ta có thể lấy các nhãn xác thực. Vì vậy nếu bạn vào đây và mở tiệp này, chúng ta sẽ chỉ nhận được hộp giới hạn mà chúng ta đã thực sự chú thích trong RobotFlow như tôi đã chỉ cho bạn. Vì vậy chúng ta sẽ đóng các thư mục ở đây lại. Vì vậy bây giờ chúng ta có tập dữ liệu của mình. Bây giờ chúng ta có thể vào huấn luyện mô hình YOLO với tập lệnh Python. Huấn luyện này được cung cấp bởi YOLO cũng như trên GitHub và điều đó sẽ sao chép vào kho lưu trữ. Chúng ta sẽ chỉ chạy tập lệnh huấn luyện Python này. Sau đó chúng ta sẽ đặt kích thước hình ảnh, kích thước lô mà chúng ta muốn sử dụng, số lượng epoch mà chúng ta muốn huấn luyện mô hình của chúng ta. Và sau đó chúng ta cần chỉ định vị trí của tập dữ liệu thực tế của chúng ta. Đây sẽ là Dataset Location Detect YAML. Đây sẽ chỉ là thư mục cho các nhãn của tập dữ liệu của chúng ta và cả các hình ảnh. Sau đó chúng ta cần chọn trọng số. Vì vậy trong video này, chúng ta sẽ chỉ sử dụng YOLO V5S. Vì vậy đây là mô hình nhỏ mà chúng ta sẽ sử dụng. Có một mô hình nhỏ hơn, một mô hình nhỏ hơn một, như một mô hình nhỏ hơn. Nhưng trong video này, chúng ta sẽ chỉ sử dụng mô hình nhỏ. Chúng ta chỉ copy ở đây. Và sau đó, chúng ta cần chỉ định bộ nhớ đệm vì chúng ta chỉ muốn lưu vào bộ nhớ đệm các hình ảnh trong GPU khi chúng ta huấn luyện để thực sự thích tăng tốc quá trình khi chúng ta huấn luyện nó. Và cũng được hưởng lợi từ nó khi chúng ta chạy 100 epoch. Ngay bây giờ chúng ta sẽ chỉ chạy tập lệnh hoặc thích chạy khối mã này. Nó sẽ chỉ huấn luyện toàn bộ mô hình YOLO ở đây. Vì vậy một lần nữa khi bạn thấy rằng nó chỉ tải xuống một số thứ khác nhau. Nó nói một số. Nó thiết lập các siêu tham số với tốc độ học, động lượng, suy giảm trọng lượng, epoch khởi động, vân vân và cả tất cả những thứ khác nhau khác. Nó sẽ tải xuống trọng số, độ lệch và sau đó nó sẽ thực sự huấn luyện mô hình YOLO. Vì vậy bây giờ chúng ta có thể thấy ở dưới này rằng nó đã tải xuống và bây giờ nó đã bắt đầu huấn luyện mạng neuron. Vậy trước hết, chúng ta chỉ nhận được một bản tóm tắt ở đây về mô hình. Vậy đây sẽ chỉ là tất cả các lớp tích chập trong mô hình nhỏ YOLO 5 thực tế, như chúng ta có thể thấy. Vì vậy, chúng ta có thể nhận được kích thước chính xác của những gì đang diễn ra, tất cả các lớp. Chúng ta có một số lớp tích chập, một số lớp lấy mẫu lên, một số lớp ghép kênh và vân vân. Nhưng nếu chúng ta xuống dưới cùng ở đây, chúng ta thực sự có được tất cả các epoch mà chúng ta đang chạy. Vì vậy bây giờ quá trình huấn luyện của chúng ta ở đây thực sự đã bắt đầu. Và chúng ta chỉ nhận được thông tin này về bộ nhớ GPU mà chúng ta đang sử dụng, một số loại hộp giới hạn khác nhau, các lớp, số lượng nhãn, kích thước hình ảnh và cả độ chính xác ở bên phải. Vì vậy các giá trị ở đây 0,5 và 0,95 là điểm tin cậy của các hộp giới hạn mà chúng ta thực sự đang dự đoán trên hình ảnh của mình. Các giá trị ở đây thực sự sẽ tăng lên theo số lượng epoch. Chúng ta cũng có thể thấy rằng thực tế mất khoảng 7 giây để chạy qua mỗi epoch. Không thực sự mất nhiều thời gian khi chúng ta sử dụng DeepView để huấn luyện bộ phát hiện vật thể tùy chỉnh YOLO trên một tập dữ liệu mà chúng ta vừa tự tạo. Và chúng ta thực sự đạt được một số kết quả thực sự tốt. Quá trình này chỉ mất một vài phút để huấn luyện mạng mới ở đây và sau đó chúng ta có thể thực hiện dự đoán trên nó sau. Vậy là mô hình YOLO V5 tùy chỉnh của bạn ở đây thực sự đã hoàn thành huấn luyện. Chúng ta có thể thấy 100 epoch ở đây đã hoàn thành trong 0,23 giờ. Chúng ta có thể thấy rằng tập lệnh được tối ưu hóa ở đây cho cả trọng số cuối cùng và cả trọng số tốt nhất. Vì vậy, chúng ta thực sự có thể vào đây và sau đó nó đang xác thực các trọng số tốt nhất mà nó tìm thấy trong quá trình huấn luyện. Chúng ta cũng sẽ thấy kết quả huấn luyện này ở dưới đây trong giây lát. Nhưng chúng ta có thể thấy chúng ta đã có một mô hình ở đâu đó ở đây gồm 213 lớp. Chúng ta có thể thấy tất cả các loại tham số khác nhau, vân vân, hình ảnh, nhãn và vân vân. Chúng ta thấy kết quả được lưu vào run/train/experience. Nếu chúng ta vào đây, chúng ta thực sự có thể vào YOLO 5, sau đó đến run, train và sau đó vào experience của chúng ta. Và sau đó chúng ta chỉ nhận được tất cả các trọng số ở đây. Thực sự, vì vậy chúng ta nhận được cả mô hình tốt nhất và cả mô hình cuối cùng trong quá trình huấn luyện của chúng ta.
Khi chúng ta sẽ thực hiện suy luận và thực hiện dự đoán trên hình ảnh mới, chúng ta sẽ chỉ sử dụng mô hình tốt nhất mà nó tìm thấy khi huấn luyện. Chúng ta cũng có thể nhận được một số thông tin khác nhau về kết quả, huy hiệu huấn luyện, huy hiệu xác thực, một số nhãn, ma trận nhầm lẫn. Vì vậy chúng ta thực sự có thể xem kết quả. Nhưng ở đây chúng ta sẽ chỉ cần ra khỏi các thư mục ở đây một lần nữa, và sau đó chúng ta sẽ sử dụng TensorBoard để thực sự khóa các loại số liệu và giá trị khác nhau mà chúng ta có trong quá trình huấn luyện. Vì vậy, ở đây chúng ta sẽ chỉ cần tải TensorBoard, và sau đó chúng ta chỉ cần vào lắc ở đây, và sau đó là Runs. Vì vậy, chúng ta sẽ chỉ cần hiển thị và cho thấy tất cả các kết quả huấn luyện tương tự mà chúng ta đã nhận được trong quá trình huấn luyện bộ phát hiện vật thể tùy chỉnh YOLOV 5 của chúng ta. Vì vậy, ở đây chúng ta sẽ chỉ cần chạy khối mã này, sau đó nó sẽ khởi chạy TensorBoard, và sau đó chúng ta sẽ nhận được tất cả các loại số liệu và đồ thị khác nhau ở đây về kết quả huấn luyện của chúng ta. Vì vậy, như chúng ta có thể thấy ở đây, nó đang tải lên. Chúng ta nhận được tất cả các loại số liệu khác nhau. Tôi sẽ thu nhỏ lại một chút ở đây để chúng ta có thể thấy chuyện gì đang xảy ra. Đây là tất cả các số liệu mà chúng ta nhận được từ Experience ở dưới này. Nó sẽ chỉ là lần huấn luyện đầu tiên. Vì vậy chúng ta thấy chúng ta bắt đầu từ Epoch 0, và sau đó chúng ta đi lên đến 100 Epoch, và sau đó chúng ta có thể thấy kết quả theo thời gian. Vì vậy chúng ta thực sự thấy ở đây cho độ chính xác, hoặc giống như số liệu MAP này với điểm tin cậy là 0,5. Chúng ta thực sự có một sự hội tụ không thực sự ở cuối, nơi chúng ta nhận được giá trị là 0,99,5. Vì vậy chúng ta có độ chính xác thực sự cao trên số liệu này ở đây. Chúng ta cũng sẽ thấy cho điểm tin cậy của 95% độ tin cậy ở đây rằng nó thực sự giống như dao động hơn một chút ở đây trong quá trình huấn luyện, nhưng chúng ta cũng có thể thấy rằng chúng ta nhận được một kết quả thực sự. Chúng ta kết thúc với các giá trị là 80 trong độ chính xác. Chúng ta cũng có thể thấy độ chính xác ở đây. Nó cũng hội tụ về một ở cuối, ở đây sau khoảng 50 epoch. Cũng tương tự với số liệu này ở đây ở bên trái, MAP. Chúng ta cũng có thể thấy nó hội tụ sau, có lẽ 40, 50 epoch. Và tương tự ở dưới đây với ma trận Recall, chúng ta cũng thấy những kết quả này. Vì vậy, đây chỉ là kết quả huấn luyện mà chúng ta nhận được từ việc huấn luyện mạng neuron thực tế của chúng ta. Và chỉ mất khoảng 10-15 phút để thực sự huấn luyện toàn bộ mạng mới này ở đây trên tập dữ liệu tùy chỉnh của chúng ta. Bạn có thể tự mình thực hiện tất cả và vân vân và sử dụng VPU ở đây trong Google Colab. Mọi thứ sẽ ở dưới phần mô tả. Tôi sẽ liên kết đến GitHub của tôi. Bạn có thể truy cập để lấy tất cả mọi thứ và cả tập dữ liệu từ RoboFlow. Bây giờ ở đây, chúng ta cũng có thể thấy box loss ở đây, nó tiếp tục giảm. Hàm loss của chúng ta ở đây thực sự chỉ là hàng số và optic loss của chúng ta cũng chỉ giảm theo số lượng epoch. Loss ở đây, chúng ta muốn chúng nhỏ nhất có thể. Như chúng ta có thể thấy ở đây, nó thực sự vẫn giảm một chút sau 100 epoch. Chúng ta có thể chạy nó trong 120, 150 epoch, nhưng một lần nữa, chúng ta vẫn ở mức loss rất thấp. Vì vậy điều đó sẽ không thực sự quan trọng nhiều, và nó cũng chỉ là box loss. Vì vậy nó sẽ chỉ là độ chính xác của hộp giới hạn mà chúng ta đang vẽ xung quanh vật thể, và không thực sự giống như việc chúng ta có thể phát hiện ra vật thể hay không. Vì vậy ở dưới đây, chúng ta bây giờ sẽ thực hiện lại các dự đoán. Chúng ta có một tập lệnh dự đoán được cung cấp bởi YOLO. Ở đây, chúng ta sẽ chỉ chạy tập lệnh Python phát hiện này. Chúng ta đặt trọng số của mạng neuron hoặc mô hình mà chúng ta muốn chạy các dự đoán. Một lần nữa, chúng ta chỉ cần vào train, runs, trains, experience, with, và sau đó chúng ta sẽ chỉ chọn các trọng số tốt nhất từ toàn bộ quá trình huấn luyện 100 epoch của chúng ta. Chúng ta sẽ đặt kích thước hình ảnh và cả điểm tin cậy. Nếu chúng ta thực sự có điểm tin cậy lớn hơn 0,1, vậy nếu có hơn 10% cơ hội đây thực sự là vật thể giả, thì chúng ta sẽ nói rằng đây thực sự là một dự đoán chính xác, và sau đó chúng ta sẽ hiển thị nó. Chúng ta có thể tùy chỉnh điểm tin cậy này ở đây. Chúng ta có thể đặt nó thành 20, 30%, 30%, 50%, vân vân. Nhưng bây giờ chúng ta có thể sẽ chọn 0,2. Và sau đó chúng ta sẽ chọn nguồn ở đây là hình ảnh của chúng ta mà chúng ta muốn thực hiện dự đoán. Và một lần nữa chúng ta không có bất kỳ hình ảnh kiểm tra nào. Vì vậy chúng ta sẽ chỉ chạy các dự đoán của chúng ta trên hình ảnh xác thực của chúng ta. Sau đó, ở dưới đây, chúng ta sẽ có vòng lặp đầy đủ này, nơi chúng ta chỉ chạy qua tất cả các hình ảnh trong các hành động giống như phát hiện của chúng ta. Trước hết, chúng ta chỉ cần chạy khối mã này. Nó sẽ thực hiện phát hiện trên tất cả các hình ảnh mà chúng ta có trong tập dữ liệu xác thực của chúng ta. Một lần nữa, chúng ta có khoảng 8 hình ảnh như chúng ta có thể thấy ở đây.
Vậy là bây giờ nó đã thực hiện dự đoán trên tất cả những hình ảnh đó, và sau đó chúng ta thực sự có thể đi xuống đây và hiển thị chúng. Vì vậy, bây giờ chúng ta chỉ có 8 hình ảnh. Chúng ta có thể thấy kết quả được lưu trữ vào runs/detect/experience và cả tốc độ ở đây, vân vân. Vì vậy chúng ta nhận được tất cả thông tin ở đây về thời gian cần thiết để xử lý từng hình ảnh riêng lẻ và cả số lượng vật thể giả mà chúng ta thực sự phát hiện trong khung hình ảnh. Vì vậy chúng ta có thể thấy ở đây rằng trong tất cả các hình ảnh, chúng ta đều có thể phát hiện ra một vật thể giả. Nếu chúng ta có thể 2 vật thể giả trong hình ảnh, nó có thể sẽ trả về 2 ở đây, và nó sẽ vẽ các hộp giới hạn hoàn hảo. Các hộp giới hạn hoàn hảo xung quanh những vật thể giả đó. Chúng ta có thể kiểm tra điều đó khi chúng ta thực sự triển khai mạng Neutron. Vì vậy hãy chắc chắn bạn nhấn nút đăng ký và cả thông báo chuông để bạn sẽ nhận được thông báo khi tôi tải lên một video mới, nơi chúng ta thực sự triển khai các mô hình YOLO này ở đây với Open. Chúng ta mở webcam, di chuyển vật thể giả ở đây xung quanh trong khung hình ảnh, cố gắng theo dõi nó xung quanh trong khung hình ảnh, và cũng có thể có nhiều vật thể giả. Vì vậy chúng ta thực sự có thể thấy, được rồi, chúng ta chỉ huấn luyện mạng Neutron của chúng ta trên các hình ảnh với một vật thể giả. Liệu nó có thực sự có khả năng phát hiện nhiều vật thể giả trong một hình ảnh hay không? Và giải pháp này đáng tin cậy và mạnh mẽ đến mức nào? Mặc dù chúng ta chỉ có 200 hình ảnh hoặc chúng ta bắt đầu với 70 hình ảnh, chúng ta đã tăng cường hình ảnh. Vì vậy bây giờ chúng ta có 200. Sau đó, chúng ta đã huấn luyện một mô hình ở đây trong 15 phút. Vì vậy tổng cộng mất 20-30 phút. Sau đó, chúng ta thực sự có một bộ phát hiện đối tượng tùy chỉnh mà sau đó chúng ta có thể sử dụng để triển khai trong các dự án và ứng dụng của riêng chúng ta. Nhưng bây giờ chúng ta đã chạy tất cả các dự đoán ở đây với. Chúng ta đã lưu kết quả. Vì vậy bây giờ chúng ta thực sự có thể đi xuống đây và vào Content You Verify. Sau đó Runs, Tag Experience. Và sau đó chúng ta sẽ chỉ lấy tất cả các tệp JPEG bên trong thư mục này. Và sau đó chúng ta sẽ chạy qua và hiển thị chúng với các hộp giới hạn tương ứng. Vậy bây giờ chúng ta sẽ chỉ chạy khối mã này và sau đó nó sẽ hiển thị tất cả các hình ảnh ở đây trong tập xác thực của chúng ta. Tôi sẽ chỉ cuộn lên trên cùng. Vậy ở đây chúng ta thực sự có thể thấy nó phát hiện một vật thể giả ở phía trên bên phải. Chúng ta không thể thực sự thấy điểm tin cậy ở đây vì nó nằm ngoài khung hình ảnh. Nhưng ở đây chúng ta thực sự đang phát hiện vật thể giả này. Mặc dù chúng ta chỉ có thể thấy vật thể giả này ở đây vì tay tôi đang che khuất vật thể giả ở đây trong ảnh, nhưng chúng ta vẫn nhận được điểm tin cậy 70% trong hình ảnh này ở đây. Vậy nó thực sự là một bộ phát hiện vật thể rất tốt mà chúng ta đã tạo ra nhưng chỉ với 70 hình ảnh. Vì vậy đây là mạng Neutron và mô hình thực sự hiệu quả và mạnh mẽ mà chúng ta có thể sử dụng ở đây. Chúng ta nhận được điểm tin cậy 0,81. Chúng ta đang phát hiện vật thể giả một lần nữa. Chúng ta đang phát hiện vật thể giả. Chúng ta đang vẽ các hộp giới hạn thực sự đẹp xung quanh vật thể giả. Và chúng thực sự gần giống với những hộp mà tôi đã vẽ trong Robot Flow, nên tôi thực sự đã chú thích và gắn nhãn các hình ảnh bằng các hộp giới hạn ở đây như tôi đã chỉ cho bạn. Một lần nữa chúng ta có thể thấy chúng ta có thể phát hiện ra cốc trong tất cả các hình ảnh ở đây. Nhưng chúng ta nhận được điểm tin cậy thấp hơn nếu chúng ta không thể nhìn thấy toàn bộ cốc cũng như toàn bộ vật thể giả như chúng ta có thể thấy ở trên trong hình ảnh này. Ở đây, chúng ta sẽ có điểm tin cậy thấp hơn so với, ví dụ, nếu chúng ta có thể nhìn thấy toàn bộ vật thể giả trong hình ảnh. Một lần nữa, chúng ta sẽ lưu mô hình ở đây như chúng ta có thể thấy ở đây. Vì vậy chúng ta có thể vào, chạy, huấn luyện, Experience with Best. Chúng ta sẽ chỉ lấy mô hình tốt nhất và sau đó chúng ta sẽ chỉ tải xuống nó vào Google Colab. Sau đó, chúng ta có thể tải xuống nó từ Google hoặc từ Google Drive ở đây, từ các tệp của chúng ta. Và sau đó chúng ta có thể triển khai chúng trong tập lệnh Python của riêng chúng ta với Open hoặc một số frameworks hoặc thư viện khác. Ví dụ để tải trong PyTorch và sau đó chỉ hiển thị chúng bằng webcam trực tiếp. Chúng ta sẽ làm điều đó trong một video khác. Chúng ta sẽ chỉ lưu mô hình ở đây. Chúng ta có thể thấy rằng chúng ta đang tải xuống mô hình tốt nhất. Nó sẽ tải xuống máy tính. Chúng ta có thể tải xuống nó và sau đó chúng ta có thể nhập nó sau này trong tập lệnh Python của riêng chúng ta. Như vậy là hết cho video này ở đây, mọi người. Chúng ta đã đi qua cách chúng ta thực sự có thể tạo tập dữ liệu, gắn nhãn tập dữ liệu với các hộp giới hạn khác nhau. Cách chúng ta có thể nhập tập dữ liệu đó vào Google Colab. Nhận mô hình YOLO 5, huấn luyện mô hình YOLO 5 trên tập dữ liệu của chúng ta. Và sau đó thực hiện dự đoán trên dữ liệu mới mà nó chưa từng thấy trước đây. Mất 20-30 phút. Chúng ta đã tạo ra một bộ phát hiện vật thể tùy chỉnh. Bạn có thể sử dụng các đối tượng tùy ý. Bạn có thể có nhiều đối tượng trong khung hình ảnh của bạn. Bạn thực sự có thể chỉ có 100 đối tượng
mà bạn muốn theo dõi trong khung hình ảnh. Bạn chỉ cần gắn nhãn tất cả các đối tượng mà bạn thực sự muốn phát hiện và sau đó bạn cần huấn luyện mô hình của mình trên đó. Vậy nó thực sự tuyệt vời. Nó thực sự KLUTO và chúng ta sẽ tạo ra một số ứng dụng và dự án thực sự tốt với nó trên kênh này ở đây trong tương lai. Vì vậy một lần nữa hãy chắc chắn rằng bạn nút vào thông báo chuông ở bên dưới video và cũng thích video này ở đây. Nếu bạn thích nội dung và bạn muốn có nhiều hơn trong tương lai, điều đó sẽ giúp tôi và kênh YouTube một cách lớn. Như chúng ta có thể thấy ở dưới cùng, bây giờ nó đã tải xuống mô hình tốt nhất. Chúng ta chỉ cần hiển thị nó trong thư mục và sau đó chúng ta chỉ cần nhập tệp PT này ở đây sau này trong tập lệnh Python của riêng chúng ta. Vì vậy, nếu bạn quan tâm đến các hướng dẫn khác về học sâu, thị giác máy tính, vân vân, tôi sẽ liên kết đến nhiều hướng dẫn khác của tôi ở đây. Nếu không thì tôi sẽ gặp lại các bạn vào tuần tới. Tạm biệt. Cảm ơn bạn.